Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chi2 YouTube channel. Video ngày hôm nay mọi người thấy thêm xuất hiện thêm một nhân vật nữa. Đây, nhân vật này là được trở lại chứ không phải được xuất hiện. Chào mọi người, mình là Bảo, mình 23 tuổi và là sinh viên tại trường đại học RMIT tại Úc, Melbourne. Thì lần trước mình đã làm một cái video clip về những lý do tại sao mà bạn nên đi du học, đúng không? Bởi vì là Chí Bảo Dư là freshly vừa mới học xong hoàn thành nghĩa vụ của học, bởi vì chị thấy là lần nào họ cũng chị ơi em bận học, chị ơi em bận học. Đây là từ chắc là may quá đợt này là mùa hè năm nay là gọi thấy lúc nào có mặt, đúng không? Không bị câu trả lời là em bận học. Rồi thì video ngày hôm nay thì bọn mình muốn làm một cái video là vui thôi, bởi vì chia sẻ với các bạn, vì chắc là cái giờ này cũng là nhiều bạn đang sắp đi lên đường đi du học, hoặc là thậm chí là những bạn đang ở Việt Nam thì bắt đầu bước chân vào mùa học mới, đúng không? Thì thực ra thì chị đợt trước chị cũng có nói với cả em ý là thực ra là chị rất thích làm một cái video mà để sau này nhớ lại, lưu lại em muốn nó thì nó sẽ mất đi ấy. Và kiến thức cũng thế, thành ra là chị cũng làm rất nhiều những cái video clip về thời trang, cũng một phần để thỉnh thoảng mình xem lại ở kiểu ôn bài. Đấy. Còn cái video này thì mình để ôn kỷ niệm đi. Thì nếu mà nói về cái đời du học sinh của em ấy, thì em thấy như nào? 3 từ để nói về đời du học sinh thì 3 từ như nào? Anh thấy là trải nghiệm này. Trải nghiệm này. Bươn trải. Bươn trải, trải nghiệm và bươn trải. Em nghĩ là kinh nghiệm, nó đúc kết được trong 3 từ đó. Tất cả đều là kinh nghiệm ra, đúng không? Dạ, đúng tất cả rồi. kinh nghiệm ra. Thế thì nói về cái kỷ niệm mà lần đầu tiên mà bước sang, kiểu như mình nhớ nhất, tức là mỗi lần mà nghĩ đến chuyện là ngày đó mình vừa bước chân sang Úc thì như thế nào? Kỷ niệm của em là gì? Thật ra nó kinh khủng lắm, tại vì trước khi em đi du học á, em là một đứa rất là nhát. Có nghĩa là nhìn em có vẻ là dạn dĩ, đúng không? Nhưng mà em rất là ngặt qua một cái môi trường mới mà mình phải bắt đầu tất cả mọi thứ. Mà tiếng Anh của mình cũng chưa có ok nữa. Mà giọng Úc thì lại rất là khó nghe. Kiểu ví dụ như mình say hello, how are you? Cái xong người ta lại hello, how you doing, mate? Kiểu chứ, what the fuck, cái này mình chưa được học ở lớp mình đâu được học. Dạ, cho nên là em rất là ngại cái đó, mình không biết là mình đến đó, mình đi về nhà bằng cách nào, mình ra sân bay bằng cách nào, lúc mà em chưa bao giờ em đi du lịch. Nói chung là sợ, đúng là rất sợ, là ngại, nhát lắm. Có một cái kỷ niệm nó rõ ràng không? Thì em thấy là em may mắn khi mà em được ở trong khu của người Việt. Lúc mà em vừa mới ngày đầu tiên mà em vừa bước chân tới luôn á, là em đã có những người bạn từ hồi cấp 2 tới chào đón em và giới thiệu cho em những người bạn mới ngay ngày đầu tiên, ngay lúc em vừa bước chân xuống nước Úc luôn. Thế thì thực ra thì chị thì có một cái kỷ niệm rất là kinh khủng. Tại vì cái thời của bọn chị ấy, năm 2003 cái thời đợt điểm đấy thì nói thật là người Việt Nam mình ấy, nó còn chưa được quá là open với cả thế giới. Thực sự mà nói thì kể cả là cái việc mà nhìn thấy người Tây nhá, tức là Western people ấy, đã đối với chị đã là what, tại sao họ lại như thế, kiểu vậy đấy, Tây kỳ đó ngày xưa như thế đấy. Thì cái lần đầu tiên ấy mà chị sang đến Pháp ấy, nó kinh khủng lắm, bởi vì là chị kiểu wow, tại sao ở Pháp nhiều người da đen thế? Mọi người ơi, đây không phải là một cái clip racist nhá, đây chỉ là nói chuyện hài thôi, thực sự không hề racist, mà thực ra là cái thời đấy cách đây 20 năm ấy, thì đối với cả một đứa trẻ lúc ấy trẻ tuổi như chị ấy là chưa thấy nhiều người nước ngoài, thì lần đầu tiên nhìn thấy người da đen ấy. Mặc dù bây giờ chị có rất nhiều bạn thân là người da đen nha, mọi người đừng có lo về câu chuyện đấy nhá. Nhưng no racist ở đây, nhưng mà có điều là cái đó cũng là một cái kiểu mình thì choáng luôn ấy, mình choáng ngợp luôn ấy. Thế còn có cái kỷ niệm nào mà khi mà em bắt đầu đi học không? Ở trường không? Kỷ niệm nhớ nhất ở trường không? Dạ có. Tại vì cái campus của em lớn lắm chị. Cái campus của em lần đầu tiên em đến là anh trai em quăng em ra trước cái campus, hoặc là quăng ra phía đối diện bên đường, là kêu đó mày đi thẳng vào trong đó, mày đi vô trong cái tòa nhà lớn nhất, mày hỏi người ta. Có nghĩa là chị nói vậy thôi, mình không có biết là bây giờ mình phải đi hướng nào, mình phải gặp ai, mình phải hỏi những gì. Mà vô cái trường trời ơi siêu rộng luôn. Sân campus của em là có tới 6 cái thư viện, xong rồi có mấy cái đồi nữa, xong rồi có mấy cái hồ mà nhỏ nhỏ có thiên nga, có này là bơi, cho nên là giống phim quá ha. Cho nên là em vô là em kiểu bị lạc luôn á. Em không biết là bây giờ phải đi hướng nào, nó là cái kỷ niệm đầu tiên. Mình không bao giờ mình nghĩ là một cái khuôn viên trường đại học nó có thể lớn tới như vậy. Thì thực ra mà nói thì cái kỷ niệm của chị về thời đi học ấy, mà bắt đầu đến trường thì chắc là không nhiều lắm. Chắc là những cái hoạt động ngoại khóa là chị nhớ nhất.
Đấy, tức là mới sang nước ngoài thì cái gì cũng biết đi, mà mới cái gì cũng chưa biết đi, thì xong rồi kiểu cái gì cũng phải thử ấy, cái gì cũng phải test ấy. Thì chắc là nhớ nhất là những cái lần mà đi cắm trại. Thôi em rất tiếc em không có được giống như chị. Vậy hả? Chị em thì rất là khác với mọi người. Tại vì ví dụ như chị là thời trước là không có nói ha, nhưng mà còn bạn bè chung lứa với em á, phần lớn là ai cũng đã từng đi cắm trại, đi camping, rồi, đi trekking, đúng, chị đi nhiều đi lắm. festival ngoài trời. Em chưa bao giờ đi. Và cái đó là cái mà chị thấy đáng nhớ nhất, vì Việt Nam không có. Phần Việt Nam có, sorry, Việt Nam có nhưng mà nó sẽ là một cái kiểu khác. Nó chưa là một cái culture. Đúng rồi, nó chưa là một cái culture. Ví dụ ở bên nước ngoài ấy là cứ nghỉ lễ, mà nghỉ lễ là cứ 2 tuần nghỉ lễ một lần, đúng không? Thì chị là trước cái thời gian mà, tức là chị có trong cái thời gian học của chị thì chị chia ra làm 2 lần học nhé. Cái đợt đầu tiên thì là kiểu là năm đầu tiên thì không tính rồi, nói chung là học bổng thì cho vui nhưng mà nói chung cũng không tính. Xong bắt đầu 2 năm sau thì là bố mẹ chị trả tiền, sau đó thì chị bắt đầu chuyển sang cái hệ học mà học nhà trường công ty sponsor đấy. Thì cái hệ học đấy nó quá là 4 năm liền thì không về Việt Nam này, 4 năm liền liên tục chị không về Việt Nam, bởi vì cái thời khóa biểu đi học với cả đi làm nó không cho chị có phép một cái ngày nào, chị chỉ được nghỉ thứ một ngày chủ nhật, em hiểu không? Wow. Thì là rất là mệt luôn, mình không làm được gì thì là 4 năm liền luôn nhá. Nhưng mà trước đó, cái thời gian trước đó là một cái thời gian mà nói chung là oh my god, so happy, tại vì kiểu khám phá nhiều thứ ấy, là cứ hễ mà nghỉ cái là đi camping này, mà thậm chí thứ 7 chủ nhật cũng đi camping, đi khám phá thiên nhiên. Đó, thì cái đó thì chị thấy là bây giờ Việt Nam bắt đầu có nhiều hơn rồi, nhưng mà cái thời của bọn chị nhá, cái tuổi của bọn chị là chưa có gì đâu nhá. Thì hồi đấy là chị thích nhất là đi camping, là ngủ qua đêm này, ở ngoài trong rừng này, xong rồi kiểu cắm trại này, cắm lều này, bờ suối, đúng rồi, manh bờ suối này, xong rồi là còn xong rồi còn có trò đấy cũng tí thì đi lên đồn đấy, bởi vì bắn thiên nga ở bắn thiên nga ở nước ngoài làm nguyên phạm và tội là bị tội đi tù đó. Tại vì ở Pháp ấy đi những cái chợ mà chợ đồ cũ ấy, free market. Trời ơi, nó có nhiều những cái đồ mà nó hay ho mà cả đời mình chưa nhìn thấy đấy các bạn. Đồ lạc son. Đúng rồi, mấy cái đồ mà kiểu mình ở Trung Quốc mình chưa thấy bao giờ, đấy nó lạ. Thì nào là ngày xưa ở nhà thì chị cũng chơi mấy cái trò mà bắn chim, bắn những cái thứ tinh, thì mình cũng chỉ biết cái cây chạc chữ Y như này thôi. Ná. Đó, cái ná cái gì đấy. Thì sang đấy thì có quả cung tên nha, bọn chị mua về luyện tập xong rồi kiểu là bởi vì con thiên nga này nó đẹp lắm mọi người ơi, cho nên quyết định bắn nó. thế là bắn thử, để có ý định là có hay không, nhưng mà chẳng trúng con nào mà cũng không chết, nhưng mà bị lên đồn. Nói chung là nó có rất nhiều kinh nghiệm và những nhiều cái kiểu kỷ niệm khéo mà kiểu lạ, mà thực ra hồi đấy mọi người ở Việt Nam này thì giờ ở Việt Nam đến cái thời điểm mà lớn rồi thì nó cũng không chưa đủ để mà có một cái gây được cái tội phạm gì, đúng không? Nhưng mà ở bên Pháp lúc đấy nó serious kinh khủng luôn, mình bị bắt tất cả một lúc vào ngồi ở đồn để ở sợ lắm. Thì lúc đấy kiểu như đấy là lần đầu tiên mình phải chịu trách nhiệm với tất cả những cái điều ngu xuẩn mà mình làm ấy. Mà đấy là chỉ là một trong tất cả những cái điều ngu xuẩn mà chị làm ở bên cạnh cái việc học ra thôi, thì thực ra nó cũng dạy cho mình khá là nhiều. Thì đấy là cái mà biết luật pháp là gì. Việt Nam mình không biết. Đúng Việt Nam mình là biết thực sự luật pháp nó là cái gì ấy. Bây giờ nó lại thì cười hô hố, chứ còn nó hồi đấy không cười lắm đâu, cũng sợ lắm đấy, cũng bị sợ là bị viết vào trong cái hồ sơ record đấy. Thì đấy là cái chuyện. Còn cái chuyện mà đi học của chị thì nói chung là mọi thứ nó đều khá là suôn sẻ. Bình ra cuộc đời chị đi học thì chị thấy là ở nước ngoài thì học giỏi hơn ở Việt Nam. Bởi vì là mình học focus hơn, với cả mình vì mình có nhiều cái mối quan tâm khác nữa ngoài cái việc học ra, cho nên là mình bắt buộc mình phải chia cái cơ thể của mình nó thành nhiều phần khác nhau để mình phải focus vào những cái gì rồi mình muốn đạt tất cả cùng một thứ. Tại vì ở nước ngoài nó cám dỗ lắm mọi người, nào là chơi điện tử này, rồi đi chơi này, club này, uống rượu này, rồi là tà bà này, nhiều thứ lắm mọi người. Nên là nếu như xong còn đi chơi sport nữa rồi một thứ, mà nhiều cái môn thể thao mình chưa biết bao giờ, chưa được thử nhá. Bởi vì chị rất là thích thể thao luôn, là chị chưa được thử nhá. Rồi là chơi những cái trò chơi kiểu như society ấy, đấy đúng không? Nói chung là nó có nhiều thứ lắm, nên là mình bắt buộc mình phải, mà mình muốn đạt được tất cả cùng một lúc thì mình bắt buộc mình phải focus. Thì ví dụ như cái thời gian học là mình phải học, phải phân bổ ra cho nó hợp lý. Đấy, thì rồi còn phải đi làm thêm nữa chứ, trời ơi. Đấy nói chuyện đi làm thêm. Kỷ niệm đi làm thêm như nào, kể nghe coi. Em đi làm thêm là kinh khủng luôn ở bên Úc.
Kỷ niệm lần đầu tiên của em đi làm thêm là năm em 18 tuổi. 18 Lúc tuổi. đó là em vừa mới qua Úc được 1 tháng thì em đọc trên báo nó có tuyển phụ bếp ở nhà hàng Việt Nam thì em thấy ok. Ở nhà có nấu cơm bao giờ không? Đời đâu. Có. Ở nhà là em nấu cơm, tại vì em qua đó là em nấu cơm, nhặt đồ em tự làm hết. Xong rồi cái em cái em đi làm thử thì cái người chef ở đó cái bếp nó nhỏ xíu cái bếp chừng 6 mét vuông mà có 3 người trong đó thì cái ông chef chính ổng đứng sát hành, ổng đứng sát hành chung với em mà kiểu như tay ổng cứ vậy nè, cứ khêu xong rồi cứ kiểu như nói chuyện em không có được vậy nha Bảo, mà ý là có vợ con rồi chị. Xong rồi cái rủ em là tại vì cái con đường đó là bar club rất là nhiều mà đặc biệt là gay club. Thì ổng rủ là tối nay đừng có về mà tối nay đi club chung với anh đó. Mà hôm đó thì em lại về mà ổng đòi là em về chung một toa tàu với ổng mà em lại không chịu, em chạy sang toa khác. Thì sau hôm sau là ổng gọi điện, ổng nói với lại chủ rằng là em làm không có được. Xong chủ đuổi em và xong quỵt lương của em luôn, quỵt 2 tuần lương, tại vì hồi đó là trả lương theo kiểu là gối đầu. Làm mày làm hết 2 tuần. Giống ở bên Anh, nói chung là cái system bên Anh, bên Úc giống bên Anh. Mà underpay nữa chị. Underpay là hồi đó em được có 8 đô 1 giờ thôi. 8 đô Úc ở nhà là trời ơi, thế thì tí chị kể cho nghe cái câu chuyện của chị, chứ còn 8 đô 1 giờ là vẫn ok. Thực ra thì đúng cái chuyện ở nước ngoài cái ngày mà chị mới sang ấy thì cũng thế. Chung là bị bóc lột sức lao động. Người Việt với nhau là rất là người Việt bên nước ngoài là hay có kiểu như này nha, hỏi là con mới qua hả con, trời tội nghiệp con quá, thương con quá trời ơi. Đi làm cho cô trả cho 2 euro một giờ. Rồi con làm một thời gian làm được thì cô tăng lương cho. Đó. Thì ngày xưa chị đi làm cái job đầu tiên của chị thì nói chung là ngay từ khi mà bước sân sang một cái thì là chị đã được giới thiệu để làm cho một cái trông trẻ cho một cái gia đình người Tây. Thì 2 đứa nhóc đó cũng là 2 đứa mà nó giúp chị nói tiếng Pháp rất là tốt luôn. Học thêm xong rồi là nói chung là chúng nó, một đứa 7 tuổi, một đứa 4 tuổi thì chúng nó kiểu nó nói chuyện với mình như người lớn vậy á, nó dạy mình nhiều thứ lắm. Thì sau đó thì mình đã học được của nó khá là nhiều rồi. Mà nói chung là cô trông trẻ rất là bận, bởi vì cô nói chung là các chỉ có ngồi chơi thôi, chả làm gì, tại vì thấy sướng quá mà. Kiểu là đấy, chúng nó sẽ đến giờ đưa chúng nó đi học về rồi là mỗi đứa ngồi ăn, mỗi đứa ngồi một góc, còn cô lên cô kiểu như là chơi bời, rồi cô gọi điện thoại tán phét với bạn cô, rồi còn gì nữa nhỉ? Đúng rồi, xong còn như ở nhà đấy rất là hay đi chơi buổi tối. Thì cứ 7 giờ thì ngày thứ 7 ấy, tối thứ 7 thì ông chủ sẽ đến nhà của chị để đón chị đến đấy. Xong chị sẽ trông bọn trẻ con đến 9 giờ thì bọn nó đi ngủ, thì chị muốn làm gì làm, chị ngủ đến sáng ngày hôm sau khi mà họ đi chơi về đó thì là chị được trả tiền overnight. Nói chung là rất là happy. Thì đấy là cái đoạn đầu tiên thì nói chung là mình rất tự tin mà chị sợ ôi công nhận này, đi học du học này quá là ngon đi, 1 tháng được mấy trăm euro tiền tiêu, xong rồi lại còn kiểu là lại còn học tiếng nhanh. Nói chung là có rất nhiều thứ. Thế sau đấy thì khi mà bắt đầu chị đến mùa hè thì bọn trẻ con này nó đi nghỉ hè thì chị mới đi tìm một cái công việc cũng là bồi bàn. Và ở đó các bạn biết mình được trả bao tiền 1 giờ không? 3 euro 1 giờ. Nhưng mà số 3 ở đấy ấy là cái lương bình thường, lúc mà chị đi trông trẻ lương của chị là 7 euro, 7 euro rưỡi. Ủa vậy sao? Còn cái 3 euro kia là sao? Là 3 euro là đi nhà làm nhà hàng đó, làm nhà hàng người Việt Nam đó thì được 3 euro. Thì em ơi nhọc lắm ấy, mà làm từ lúc 6 giờ tối, 6 giờ đến thì họ cho ăn những cái gì thừa của bữa thì người ta cho ăn xong rồi bắt đầu là ăn xong rồi làm đến 11, 12 giờ đêm đó. Nhưng mà thực ra chị được cái là chị nghĩ gì chị rất là vui vẻ, cho nên ở đâu chị cũng kiếm được hội chơi hết. Thế là chị lại sau cái giờ lúc đầu thì lúc chị làm thì chị có làm bưng bê thôi. Nhưng mà bưng thì mọi người có biết đâu, mọi người đi nước ngoài bao giờ mọi người đi ăn phở ở nước ngoài chưa? Bát phở nó to dã man đi, xong nó to, xong cái bát sành bát sứ quái thì nó kiểu nó nặng kinh khủng luôn. Mà thật ấy, bê một cái bát đấy thôi mà chân tay mình như thế này luôn này. Thế xong rồi kiểu mọi người thấy cái bác chủ ấy, bác thấy bảo chứ con này trông nó như kiểu là làm sao ấy, sắp sửa vỡ bát người ta, thế là không cho, chỉ có bê mỗi nước thôi. Nhưng mà đấy là một cái quán ăn mà nó phải nói là một quán ăn rất là nổi tiếng ở nước Pháp, ở Paris, tại vì hồi đấy có Jacques Chirac này, có tất cả những cái thủ tướng đã từng đến đấy ăn luôn. Rất là nổi. Thế mà trả 3 euro 1 giờ, em hiểu không? Thì đó là thường là như vậy đó.
Thì sau đấy thì cái thời gian đi làm đấy mệt lắm, nhưng mà sau đấy thì bọn chị thường là sẽ kiểu, thực ra một phần là chị ở nước Pháp nữa ấy, thì cuộc sống nó cũng, chị nghĩ là nó sẽ bớt kiểu tính toán hơn ở các nước khác ấy, chị nghĩ thế. Bởi vì là bọn chị đấy đi làm lương mặc dù có 3 hơn 1 giờ thôi, nhưng mà 11 giờ 12 giờ khuya làm xong công việc cũng mới đi uống bia, xong rồi đi lang thang đi bộ về đến nhà 1-2 giờ sáng. Nói chung là kiểu sống khá thơ ấy. Sau đấy thì đấy là câu chuyện đầu tiên thôi. Còn sau đấy thì khi mà chị bắt đầu đi làm chuyên nghiệp rồi ấy, thì chị lại mắc phải những sai lầm khác nữa. Thì đấy là những cái sai lầm của mình, bản thân mình tự tạo dựng lên. Còn cái lúc mà mới sang đấy thì đúng là nó có rất nhiều những cái một tấm chiếu chưa trả. Đúng rồi. Nó còn kiểu rất là nhiều cái ngoại cảnh nó đi vào nữa, thì nó cũng khá là vui. Ui hồi nói chung là cuộc đời đi làm thêm của chị. Em sau đấy có đi làm thêm đâu nữa không? Thật ra là đến cái giai đoạn sau này là có lúc em đi làm trong tuần là em đi làm tới 3 job. Em vừa đi học full time, em vừa đi làm 3 job để mà Những job gì? Đó là em đi phụ cho chú em đi phụ bán hàng cho chú em và kiểm tra web, nói chung là điều hành web cho chú em. Thì là cái ngành học của mình rồi đúng không? Dạ đúng rồi, là đúng ngành của em. Đúng đó rồi. là em làm từ 3 tới 5, xong rồi tối 2 tới 6 thì em đi bưng bàn. Từ tối 2 tới 6. Còn thứ bảy chủ nhật thì buổi trưa từ 1 giờ tới 3 giờ trưa là em đi phát tờ rơi. Em đi phát tờ rơi. Chị cũng đã từng đi làm phát tờ rơi đấy rồi, và chị thấy là mà công nhận là cái nghề bồi bàn đúng là một cái nghề là kiểu như cứu cánh của cuộc đời sinh viên đấy nhỉ. Đứa nào hầu như phải làm đấy. Thì ngày xưa chị nhớ là cái thời mà chị đi làm nhiều nghề làm thêm lắm. Chị làm tỷ thứ đấy nhá. Đầu tiên bước chân sang là dạng ngõ ngay nghề trông trẻ rồi nhá. Nhưng mà có khi đấy là cái thời điểm mà vui nhất, hạnh phúc nhất của cuộc đời làm thêm của chị đấy. Xong rồi sau đó thì chị bắt đầu đi bưng bê này đó. Bưng bê ở cái quán đó ăn nó chắc được khoảng 3 tháng. Thì cái thời đấy lúc mà mình kiếm được có 3 euro 1 giờ ấy mọi người, thì mình nhìn thấy mà những cái người mà tại sao người ta có thể làm việc ở McDonald's, sao thấy hoành tráng quá vậy. Ôi thèm nói thật luôn là lúc ấy thèm dò dãi ra được làm ở McDonald's. Bởi vì lúc đấy là nó chuyên nghiệp mà nó còn có nhiều bạn đấy, nó còn nhiều người kia sống, mình cảm giác là mình cảm thấy chuyên nghiệp ấy. Thì xong sau đó thì chị cũng đi làm McDonald's. Cũng đi làm McDonald's làm được 3 tháng. Nhưng mà mình làm thì đúng là một miệng đỡ chân tay đấy, chị nói thật. Cái này thì chị cũng khuyên các bạn, nếu như mà các bạn có phải đi làm thêm ở một cái đất nước xa xôi thì nên nghĩ trong đầu cái chuyện là mình làm gì thì làm, mình cũng phải có cái chiến lược của mình. Thế là ví dụ ngay đầu tiên khi mà chị bước chân vào làm ở McDonald's đấy thì chị thấy hào hứng lắm, bởi vì là nghĩ nó ước mơ của mình bấy lâu. Ước mơ của mình bấy lâu mà đi làm bồi bàn cho người Việt Nam khổ chết mẹ, nó chửi cho xong lại còn lương thấp nữa. Ở đây thì không ai chửi mình, mà người ta kiểu người Pháp rất là lịch sự mà, kiểu là est-ce que vous pouvez le faire ça pour moi, kiểu vậy, rất là kiểu lịch sự đi. Còn đây mấy quả Việt Nam mà mày làm đi, không làm đi, muốn làm không đấy, kiểu vậy. Chứ còn ở đây thế mình nghĩ bảo thôi mình làm ở Việt Nam được rồi, làm ở đây được rồi. Nhưng mà được 3 hôm sợ. Eo em biết tưởng tượng cái mùi McDonald's ấy. Ai đã từng làm McDonald's biết. Eo ơi kinh dị lắm. Cái mùi đấy, mùi thức ăn rồi mùi kia. Mà chị sợ nhất là cái ngày thứ 5 thì đi làm. Thì đấy là ấn tượng trong đầu luôn. Nó bảo chị là chứ quét dọn xong thì mày có thể xuống để giúp tao dọn cái tầng dưới. Là cái lần đầu tiên chị đi xuống dưới là chỗ khu đựng rác em ạ. Em biết không? Bắt chị phải leo lên cái thùng rác to đùng, xong mình nhảy ở trong em cũng vậy, đúng không? Em cũng vậy. Ôi chị sợ lắm luôn ý, kinh dị luôn. Vì thứ nhất là mùi, với thứ hai nó là rác mà, trời ơi thấy kinh quá. Mà nó bắt mình leo lên đấy, xong rồi kiểu cầm mặc bộ đồ phục như thế rồi, xong bắt đầu cứ nhảy ở trong cái rác cho nó thụt rác xuống rồi, hiểu không? Vì như có rất nhiều hộp. Ôi sau cái vụ đấy nhá, thề luôn, tối hôm đấy về chị bắt tay lên trán mình nghĩ mà không được, mình không thể làm cái nghề được, mình sinh ra không thể để nhảy thùng rác được. Em ơi nói thật đấy nó là một cái, nó cũng là một cái trải nghiệm. Đúng đấy rồi, nó cũng giúp cho mình trở thành cái ngày hôm nay là mình không thể nào mà đi làm những cái nghề đấy được. Bởi vì mình không chê, nhưng mà mình cảm thấy rằng là mình không muốn là mình làm cái việc đấy mãi cuộc đời mình cần làm những việc đấy nó có ý nghĩa hơn. Thì sau ngày hôm đó chị đã quyết định làm một công việc khác. Thế là chị mới phát hiện ra là ở trong cái team đó thì có một cái con là cái con mà nó gọi là sung sướng nhất theo cái ý chị. Đấy là con tính tiền. Tất cả mọi người đều sẽ vừa đứng quầy cash này, vừa đi quét dọn này, vừa đi nhảy thùng rác như chị này, rồi là vừa đi làm cash. Thế là hôm đấy bảo đến lượt tao làm cash chưa? Thế là bắt đầu nó mới cho mình làm cash. Thế xong bắt đầu chị mới bắt đầu học, chị mới làm cash được ngày thứ nhất. Phê. Thì trong đấy là
được khoảng tầm 2-3 tháng làm công việc đấy. Sau đó thì chị bắt đầu chuyển hẳn sang đi làm tính tiền ở siêu thị. Tính tiền ở siêu thị thì cũng lại mồm miệng đỡ chân tay, và chị cũng làm ở cái siêu thị đấy lâu phết, phải được gần 1 năm. Nó cũng cứu cánh cho cả cuộc đời đấy, bởi vì mình còn phải đi mình còn phải kiểu như là đi làm để có tiền để đi học nữa. Đó là cái bước đệm. Với cả để trong việc mình sống mình đỡ phải xin tiền bố mẹ ấy. Đấy. Xong sau đó thì chị bắt đầu làm ở Disney Store. Oh. Yeah. Didn't know that. So good. Thì nó là một cái kiểu như là lần đầu tiên trong đời, vì ngày xưa bọn chị làm gì mà có biết gấu Mickey là cái gì đâu à các bạn. Cái hồi bọn chị còn nhỏ không chuột Mickey. Không biết là chắc chắn đúng rồi đó. Trời ơi, chết đó. Và sau này thì rất là may là mình làm việc trong ngành thời trang, thì nó là một cái ngành về sáng tạo. Tuy nhiên là cái công việc của chị thì là công việc về strategy, nó rất là logic, rất là nhiều, và nó hầu như là đều là con số và là cái sự tính toán. Vậy nó là balance giữa cái khả năng của chị và cái chị thích. Đúng rồi, chính xác. Và bây giờ cái công việc tức là trong những cái quãng đường 10 năm tiếp theo của chị thì chắc là chị sẽ chuyển sang kinh doanh nhiều hơn, nhưng mà chị vẫn giữ cái nghề bên cạnh, đấy là cái sự cái sáng tạo trong thời trang để mình giữ được cái đó. Để mình mình vẫn tiếp tục giữ được cái lửa trong cuộc sống của mình đó. Nhưng nói chung là nếu mà nói về cái thời sinh viên ấy thì thời du học sinh ấy thì nó có 1.000 1 tỷ thứ để nói, thật sự luôn. Nói chung là gói gọn trong một cái video như thế là chung không thể nói hết được, thì là chia sẻ với các bạn một số những cái kinh nghiệm mà cái giống như là một cái những cái trải nghiệm của mình thôi, chứ còn thực ra thì mỗi người sẽ có những cái trải nghiệm riêng của họ ra. Không thể giống nhau được. Và đi du học thì nó sẽ khác chắc chắn rồi, vì đó là một cái culture hoàn toàn khác. Và thực ra là cái trải nghiệm của chị ở Pháp khác hoàn toàn với cái trải nghiệm ở Úc của em nữa. Mỗi một đất nước nó sẽ khác nhau, và tất nhiên là chúng ta cách nhau hẳn một cái thế hệ mấy thế hệ luôn á. Thì đấy, nói chung là cũng có những cái câu chuyện nó cũng giờ khóc giờ cười, thì nhưng mà nó sẽ còn mỗi người sẽ có một cái trải nghiệm khác nhau, và chắc chắn là những cái trải nghiệm của các bạn sẽ khác những trải nghiệm của bọn mình, và sẽ có khi biết đâu lại còn hay ho hơn thì sao. Bởi vì thực ra tùy từng người nghĩ nó như thế nào, nhưng mà theo mình ấy thì mình nên kiểu take it easy và nghĩ nó theo cái chiều hướng mà nó tích cực hơn, thì nó sẽ vui hơn rất là nhiều. Vì là chúng mình nên nhớ rằng chúng mình đi nước ngoài để chúng mình trải nghiệm mà, chúng mình sẽ phải cố gắng hết sức. Mà nếu như mà không hết được thì vẫn nên nhớ là vẫn còn có gia đình ở Việt Nam, cho nên là cũng đừng có mà kiểu đừng có tiêu cực quá, vì cũng có rất nhiều bạn mà sang nước ngoài. Chị biết một số trường hợp mà các bạn sang nước ngoài xong rồi các bạn đi du học ấy, xong các bạn không hòa nhập được với cuộc sống, rồi không có cái sự quyết tâm và không có một cái này kia thì rất nhiều. Cái này em sẽ kể khi mà mình có dịp mình nói về những cái khó khăn. Cái đó nó vẫn còn muốn lên YouTube của mình các bạn. Các bạn mà muốn Chí Bảo Sư lên YouTube của mình nữa thì comment bên dưới. Không có nhiều comment là bây giờ em phải đi lập nick clone mà em đi clone, em đi seed không chơi cái trò đấy nha, thì nó mới có được xuất hiện trên một cái clip của mình lần sau. Tình hình rất là thích lên rồi đó. Nhưng mà công nhận là sẽ có rất nhiều những cái câu chuyện khác nữa, là nó không phải là tươi đẹp ở đâu. Mình kể ra thì để cho các bạn cũng để cố gắng hơn nhiều thôi, chứ còn mình biết khá nhiều bạn mà phải về Việt Nam để trị liệu cái về tâm lý ấy, những bệnh về tâm lý. Cho nên chị mới nói rằng là cố gắng lên các bạn ạ. Phải nghĩ mọi thứ nó tiêu cực hơn, phải nghĩ mọi thứ nó tích cực hơn thì mình sẽ có những cái trải nghiệm rất là vui. Ok, còn cái video clip của mình thì hôm nay kết thúc tại đây rồi, vì nó khá là dài rồi. Nhưng mà sẽ gặp lại các bạn thì trong một cái dịp sau. Nếu mà có thể thì các bạn có thể comment phía bên dưới và đặt cho mình những cái câu hỏi về có thể những cái điều các bạn quan tâm mà bây giờ bọn mình quên mất rồi sao. Bởi vì là thường là khi mà mình đang sống thì mình mới nhớ ra, còn bây giờ mình quên béng đi mất rồi, vì mọi thứ đã trải qua rồi, đúng không? Thì nhớ comment phía bên dưới nhé các bạn nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt tất cả các bạn, và cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận phút này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bisous.